So, good morning everybody, and Deputy Prime Minister, Minister Huan, Mr. Fat, colleagues from the provinces and line ministries, colleagues from other development organizations and embassies. Very good morning, and I'm delighted to be here as the 1 million hectare program is launched. Kính thưa Ngài Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, kính thưa Bộ trưởng Lê Minh Hoan, kính thưa Tiến sĩ Cao Đức Phát, kính thưa toàn thể các quý vị đại biểu. As we all know, agriculture is at the heart of the Vietnamese economy, and rice is at the heart of the agriculture sector. Và chúng ta biết rằng nông nghiệp là một xương sống của nền kinh tế, trong đó sản xuất lúa gạo đóng vai trò vô cùng quan trọng. And the Mekong Delta is at the heart of the rice sector. Và có thể nói đồng bằng sông Cửu Long chính là vựa lúa của cả nước. In the past, the rice sector has supported farmers through periods of difficulty, and we are here today to support a program that will allow the rice sector to thrive in the future. Chúng ta đã biết trước đây lúa gạo là một nền sản xuất quan trọng và đã cùng đồng hành với nông dân vượt qua những thời gian khốn khó và đen tối nhất của đất nước. Ngày hôm nay chúng ta có mặt ở đây trong lễ phát động triển khai đề án phát triển bền vững 1 triệu hectare chuyên canh lúa chất lượng cao, phát thải thấp để thúc đẩy hơn nữa nền sản xuất lúa gạo. For the rice sector to support farmers into the future, it will have to accomplish a number of dimensions. Và để có thể thúc đẩy phát triển ngành lúa gạo, chúng ta sẽ phải đạt được rất nhiều các chỉ tiêu, rất nhiều các yếu tố. It will have to be good for the economy. It will have to be good for farmers, and it will have to be good for the planet. Ngành lúa gạo sẽ không chỉ đem lại lợi ích cho nông nghiệp, cho nền kinh tế của đất nước, nó còn phải mang lại sự sống, mang lại thu nhập cho người nông dân và mang lại những đóng góp thiết thực cho hành tinh này. In the World Bank, we have been privileged to support the Ministry of Agriculture in developing the 1 million hectare program, and we believe that this 1 million hectare program will help the rice sector in Vietnam be good for farmers, good for the economy, good for food security, and good for the farmers. Và Ngân hàng Thế giới đồng hành với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng đề án phát triển 1 triệu hectare lúa chuyên canh chất lượng cao. Chúng tôi tin tưởng với đề án 1 triệu hectare lúa này, chúng ta sẽ hỗ trợ đắc lực cho nông dân Việt Nam, cho nền nông nghiệp của Việt Nam, đóng góp trực tiếp cho nền kinh tế cũng như cải thiện đời sống của người dân. We know that this is possible because the World Bank has been supporting the Vietnam Sustainable Agricultural Transformation Project for several years in the Mekong Delta. Chúng ta biết điều này bởi vì từ kinh nghiệm hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng như ngành nông nghiệp Việt Nam, chúng tôi đã đồng hành với Việt Nam trong rất nhiều năm qua thực hiện chuyển đổi ngành nông nghiệp Việt Nam. And what we found was that the new technologies that were introduced in that program were indeed transforming the rice sector in a way that allows them to be good for the planet. Và với sự ứng dụng của khoa học công nghệ, chúng ta thấy rằng người nông dân ngày nay có thể sử dụng những công nghệ này để sản xuất tốt hơn và thân thiện hơn với môi trường. Working on 180,000 hectares, we were able to reduce methane emissions or greenhouse gas emissions by 1.5 million tons per year. Và với một diện tích là 180.000 hectare thì chúng tôi đã có những cái kết quả giảm phát thải đáng kể cả về metan và khí thải carbon nói chung. So good for the planet. Và điều này cũng sẽ đóng góp thiết thực cho môi trường thế giới. And imagine what is possible when you scale that up from 180,000 hectares to 1 million hectares. Và điều này sẽ được khẳng định cũng như là sẽ được nhân rộng hơn nếu chúng ta mở rộng diện tích 180.000 hectare của dự án Vinsat sang đề án 1 triệu hectare lúa. But it is not enough to be good for the planet if it is not good for the farmers. Tuy nhiên, những gì mà chúng ta làm cho hành tinh này là chưa đủ nếu chúng ta không đảm bảo đặt người dân, đặt người nông dân, đặt người sản xuất vào trọng tâm. And what we discovered that the new technologies
which allowed the reduction in greenhouse gas emission, also reduced the production cost for the farmer by 25%. Và chúng ta biết việc ứng dụng khoa học công nghệ không chỉ giúp chúng ta giảm phát thải khí nhà kính mà còn tăng năng suất thông qua việc chúng ta giảm những đầu vào cho người nông dân. And while it was reducing the production cost by 25%, it increased the yields by 10%. Và khi chúng ta giảm được 25% chi phí sản xuất thì cũng giúp đồng thời tăng sản lượng 10%. So what we saw overall was a 30% increase in the profits for the farmers. Và điều này tổng thể sẽ mang lại lợi nhuận tăng lên 30% cho nông dân. So good for the planet, but also good for the farmers. And with the increase in yields, it's also good for food security. Và như vậy chúng ta đạt được đồng thời rất nhiều mục tiêu tốt cho môi trường của hành tinh, tốt cho đời sống của người nông dân và chúng ta cũng góp phần đảm bảo an ninh lương thực. We believe that the government of Vietnam is doing exactly the right thing in scaling up these new technologies, as we are observing in other countries in the region. Và chúng tôi tin tưởng rằng chính phủ Việt Nam đã đi rất đúng hướng thông qua những cái kinh nghiệm mà các nước khác trên thế giới đã trải qua. The World Bank is happy to support the Ministry of Agriculture and the Mekong Delta provinces, and more broadly the government of Vietnam, as you move into implementing the 1 million hectare program. Và từ phía Ngân hàng Thế giới chúng tôi sẽ cam kết đồng hành và hỗ trợ cho đề án 1 triệu hecta lúa cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Chính phủ Việt Nam trong quá trình triển khai thực hiện đề án này. Minister Huan mentioned that he's going to be looking at carbon financing to finance part of the 1 million hectare program, and we believe this is the right thing to be doing, Mr. Huan. Và Bộ trưởng Hoan có đề cập đến việc chúng ta sẽ huy động tài chính carbon để chúng ta hỗ trợ triển khai đề án 1 triệu hecta này, và tôi cho rằng đây cũng sẽ là một định hướng đúng đắn. We look forward to supporting you in retroactively getting carbon finance for the VNSAT emission reduction that you have already achieved. Và chúng tôi cũng sẽ hỗ trợ Việt Nam nhanh chóng nhận được các kết quả giảm phát thải từ dự án VNSAT. But more broadly, we look forward to supporting you in establishing the mechanisms so that your agriculture sector can access voluntary carbon markets in the future that can provide a flow of financing to Vietnamese farmers to allow them to adopt these new mechanisms. Và chúng tôi từ phía Ngân hàng Thế giới cũng sẽ hỗ trợ Việt Nam các cơ chế để chúng ta có thể tham gia thị trường carbon tự nguyện. Từ đó trong tương lai chúng ta có thể sử dụng được một nguồn tài chính bền vững để chúng ta tiếp tục các hoạt động phát triển và sinh kế. We look forward to working with you, Minister Huan, and with the colleagues across government and with the Mekong Delta provinces as you go forwards to seek to implement this ambitious and important program. Và chúng tôi cũng rất mong đợi việc chúng ta sẽ phối hợp triển khai thực hiện giữa Ngân hàng Thế giới, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long cũng như là toàn thể chính phủ và nhân dân Việt Nam trong việc triển khai thực hiện đề án 1 triệu hecta lúa này. I'd like to thank the government of Vietnam for their collaboration on this and wish everybody here all my very best from the World Bank, and we look forward to working with you on this in the future. Và chúng tôi thay mặt Ngân hàng Thế giới xin gửi lời cảm ơn đến chính phủ Việt Nam về những sự hỗ trợ cũng như là hợp tác rất nhiệt tình trong những thời gian qua, và chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện đề án 1 triệu hecta lúa thành công. Thank you very much. Xin cảm ơn.